Quý vị đang đến với chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế cập nhật đáng chú ý. Tiếp tục diễn biến xung đột ở Đông Âu, các lực lượng Nga đang tiếp tục dồn lực tấn công các vị trí chiến lược ở miền đông Ukraine để nhanh chóng tạo bước đột phá trong bối cảnh xe tăng phương Tây chuẩn bị xuất hiện trên chiến trường lớn nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Trong khi đó, phía Kiev khẳng định lực lượng của họ vẫn kiên quyết chống đỡ. Trong đó, một số binh sĩ Ukraine ví các trận giao tranh với các lính đánh thuê Wagner của Nga là một cuộc chiến sinh tồn trong phim Thây Ma. Khi cuộc xung đột sắp tròn 1 năm, đó cũng là thời điểm mùa xuân đến, viễn cảnh về một cuộc tổng tiến công của Nga trên chiến trường Ukraine đang dần lộ rõ. Đó là nhận định được nhiều tướng, chuyên gia trên thế giới đưa ra trong thời gian qua. Gần đây nhất là một tướng quân đội Anh, người này đồng thời chân thực hóa kịch bản này. Ở một diễn biến khác, Nga cảnh báo Israel về ý định cung cấp hệ thống bom sắt cho Ukraine. Trong khi đó, cựu Thủ tướng Anh cho rằng cuộc xung đột ở Ukraine mở đường cho tham vọng của Trung Quốc. Không chỉ chiến trường Ukraine, khu vực Đông Bắc Á mới đây cũng chứng kiến sự leo thang căng thẳng mới khi Mỹ-Hàn tổ chức tập trận không quân quy mô lớn với sự tham gia của máy bay ném bom và tiêm kích hiện đại. Ngay lập tức, Triều Tiên đáp trả mạnh mẽ, cảnh báo lằn ranh đỏ cực độ. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, Mỹ mở lại đại sứ quán ở quần đảo Solomon. Tỷ phú Ấn Độ Gautam Adani bị soán ngôi người giàu nhất châu Á. Tiền đạo lớn tuổi nhất thế giới tiếp tục chơi bóng chuyên nghiệp ở tuổi 56. Đến New York, Mỹ, tham gia ngày hội việc làm cho người tị nạn Ukraine. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh. Hôm nay hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về lễ hội Viking truyền thống ở Scotland. Đặc biệt, sự kiện năm nay đánh dấu lần đầu tiên phụ nữ và trẻ em được tham gia. Đừng rời mắt khỏi màn hình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đã trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 2 tháng 2. Như thường lệ, chương trình sẽ mở đầu với những tin tức về diễn biến xung đột tại Đông Âu. Cập nhật tình hình miền đông Ukraine, nơi không ngừng chứng kiến các màn giao tranh ác liệt suốt gần 1 năm qua. Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết các lực lượng của Nga đang tiếp tục đẩy mạnh các đòn tấn công dồn dập để tạo đột phá tại chiến trường này. Kênh truyền hình Sky News dẫn lời Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Malia cho biết, giao tranh ác liệt vẫn diễn ra ở miền đông. Đối phương đang mở rộng phạm vi tấn công, đặc biệt là khu vực gần thành phố Liman thuộc tỉnh Donetsk. Họ đang nỗ lực phá vỡ hàng phòng thủ của chúng tôi. Cũng theo nữ quan chức, dù chịu tổn thất nặng nề, các binh lính Nga cũng đang tiếp tục tấn công các vị trí chiến lược khác như Bakhmut, Avdiivka và Novopavlivka. Thứ trưởng Malia khẳng định các lực lượng Ukraine vẫn kiên cường chống đỡ trước đối thủ có nhiều hơn về quân số lẫn vũ khí. Khi chiến sự diễn ra ác liệt, tại phía tây nam thành phố Bakhmut, hai binh sĩ Ukraine là Andriy và Boris X đang phải sống trong một bunker được đào sâu trong lòng đất, đóng băng. Họ đã chia sẻ về cuộc chiến của họ và những đồng đội trước lực lượng lính đánh thuê Wagner của Nga vô cùng hùng hậu trong vài tuần qua. Che mặt trong chiếc khăn trùm đầu, anh Andriy thuật lại với CNN về một trận đấu súng kéo dài bất tận khi nhóm quân Wagner lao vào hàng phòng thủ của Ukraine như vũ bão. Anh nói, chúng tôi đã chiến đấu hơn 10 tiếng liên tục. Trận đấu đó không phải như những đợt sóng hay bị gián đoạn. Lực lượng của đối phương đã tiến đến không ngừng nghỉ. Anh Andriy cho biết những cây súng AK-47 của anh và đồng đội trở nên rất nóng do bắn liên tục. Mọi người đã liên tục thay đổi súng. Trận đấu đó chỉ có 20 binh sĩ Ukraine chống lại khoảng 200 lính Wagner. Anh Andriy cho hay cách tấn công của lực lượng Wagner là một làn sóng đầu tiên gồm các binh sĩ, chủ yếu là những người mới ra khỏi nhà tù ở Nga. Họ biết rất ít về chiến trường và được trang bị kém. Chỉ khi đợt đầu tiên bị tổn thất đến cạn kiệt, nhóm Wagner mới cử những binh sĩ giàu kinh nghiệm hơn để đánh chiếm các vị trí của Ukraine. Binh sĩ Andriy nói rằng đối mặt với cuộc tấn công của Wagner là một trải nghiệm đáng sợ và không thể tưởng tượng nổi. Anh so sánh trận chiến chẳng khác gì các bộ phim zombie. Anh Andriy lưu ý thêm, có vẻ các binh sĩ Wagner đã sử dụng một số loại thuốc trước khi tấn công. Hiện CNN chưa thể xác minh độc lập chi tiết này. Thưa quý vị, cuộc chiến Nga-Ukraine đang đi đến cột mốc 1 năm. Mùa xuân cũng sắp trở lại ở Đông Âu và thời tiết sẽ ấm hơn. Giới quan sát cũng như các chuyên gia quân sự cho rằng chiến trường Ukraine sẽ nóng trở lại. Tướng Richard Burton, cựu chỉ huy Bộ Tư lệnh lực lượng Liên quân Anh Quốc, tin rằng Nga sẽ thực hiện một đợt tấn công quy mô lớn trong 2 đến 3 tuần tới. Trong cuộc phỏng vấn với Sky News, ông Baron cho biết chính quyền Moscow hoàn toàn hiểu rằng họ phải tấn công trước để giữ ưu thế với phương Tây và Ukraine. Do đó, các lực lượng dự bị của Nga luôn sẵn sàng đến chiến trường ngay khi có thể.
Kiev và các đồng minh không nên đánh giá thấp quân đội Nga chỉ vì những thất bại của họ vào cuối năm 2022. Theo tướng Baron, Điện Kremlin đã thay đổi tổng chỉ huy và kế hoạch cho cuộc chiến ở Ukraine. Vì vậy, quân đội Kiev phải thận trọng với những hoạt động sắp tới của đối phương. Ukraine chỉ có thể trụ vững khi các đồng minh duy trì dòng tiền, vũ khí và cung cấp thiết bị càng lâu càng tốt. Ông Baron cảnh báo rằng rất có thể trong năm 2023, lực lượng hai bên vẫn chưa thể phân thắng bại và cuộc chiến sẽ không kết thúc. Tuy nhiên, vị cựu chỉ huy cho rằng, nếu các đồng minh tăng cường cả về tài chính và vũ khí cho Ukraine, thì Nga có thể bị đánh bại hoàn toàn. Trong khi đó, Phó Nguyên soái Không quân Anh Quốc Simbel nói với Sky News rằng, người Nga đã không thể giành ưu thế sau gần một năm giao tranh, nhưng họ đã rút ra được bài học từ những sai lầm. Vì vậy, một cuộc tấn công lớn vào mùa xuân thực sự rất nguy hiểm cho Ukraine. Ông Bell khẳng định, nếu quân đội Moscow thực hiện tấn công bằng cách kết hợp máy bay, pháo binh, xe tăng và bộ binh, sẽ tạo ra một mối đe dọa rất lớn cho chiến trường Ukraine. Nhưng điều đó đồng nghĩa với việc Nga sẽ phải đưa nhiều quân nhân đến Ukraine và họ chắc chắn đối mặt với vũ khí của phương Tây. Ông Bell lưu ý rằng, Nga vẫn còn hàng trăm nghìn quân dự bị được huy động từ tháng 9 năm ngoái, nhưng đa số còn thiếu kinh nghiệm chiến đấu. Vị phó nguyên soái chỉ ra rằng, với những thất bại cũng như sự bất mãn bên trong nội bộ nước Nga, Tổng thống Putin có thể đẩy mạnh một cuộc chiến lớn và tuyên bố chiến thắng. Về phía Ukraine, quốc gia này vẫn thực hiện lối đánh phòng thủ để khiến Nga tổn thất nhân lực càng nhiều càng tốt, trong khi đợi vũ khí của phương Tây và Mỹ đến Ukraine. Một khi nhận được vũ khí, quân đội Kiev có thể sẽ phản công về phía Nam để buộc lực lượng Moscow ở các tỉnh miền Nam phải rút lui về bán đảo Crimea. Kể từ khi đồng minh phương Tây và Mỹ đồng loạt tuyên bố gửi vũ khí hạng nặng cho Ukraine, ở Nga có nhiều dấu hiệu cho thấy chính quyền đang lo ngại quân đội Kiev sẽ tấn công vào lãnh thổ Liên bang Nga. Trong tháng 1, một số hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội nước này cho thấy các hệ thống phòng không đã được lắp đặt tại nhiều nơi ở thủ đô Moscow. Các chính trị gia và nhà tuyên truyền ở Nga cũng lên tiếng bày tỏ quan ngại về vấn đề này. Và gần đây nhất là cựu Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Andriy Fedorov đã phát biểu trên sóng truyền hình rằng việc Kiev tấn công vào thủ đô Moscow là một điều chắc chắn sẽ xảy ra. Trên kênh truyền hình HTB của Nga, ông Fedorov đã được hỏi rằng nếu phương Tây cung cấp máy bay phản lực cho Ukraine thì đó có phải là vi phạm lằn ranh đỏ giữa phương Tây và Nga? Ông Fedorov đã trả lời, cung cấp máy bay phản lực chưa chạm đến lằn ranh đỏ, mà đó là một cuộc tấn công của Ukraine và các trung tâm chỉ huy ở thủ đô Moscow. Ông Fedorov khẳng định cuộc tấn công như vậy chắc chắn xảy ra. Đây không phải là lần đầu tiên cựu Thứ trưởng Ngoại giao Nga đưa ra dự đoán táo bạo như thế này về cuộc chiến ở Ukraine. Vào cuối tháng 9 năm ngoái, khi Ukraine giải phóng thành công khu vực Liman khiến quân Nga tháo chạy, ông Fedorov cùng các chuyên gia khác cũng xuất hiện trên đài HTB và bày tỏ sự kinh ngạc trước sức mạnh của lực lượng Kiev. Thời điểm đó, ông Fedorov nói rằng Ukraine đang bắt đầu một cuộc chiến tranh để giải phóng lãnh thổ. Họ có thể tiếp tục tấn công sâu vào lãnh thổ Nga và Moscow cũng là một mục tiêu. Tuần trước, phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cũng đã đưa ra cảnh báo về tình hình chiến trường leo thang sau khi vũ khí của phương Tây đến Ukraine. Ông Peskov cho rằng Kiev có thể dùng vũ khí tầm xa để không kích vào lãnh thổ Liên bang Nga. Hiện Newsweek đã liên hệ với Bộ Ngoại giao Nga để yêu cầu bình luận về những phát biểu của ông Fedorov. Ở một diễn biến khác, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu mới đây cho biết ông sẽ cân nhắc làm trung gian hòa giải cuộc xung đột tại Đông Âu nếu được các bên yêu cầu, thông tin được CNN đăng tải. Trao đổi trong cuộc phỏng vấn với CNN hôm 1 tháng 2, Thủ tướng Netanyahu cho biết ông đã được đề nghị đóng vai trò trung gian hòa giải sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái, nhưng không thể thực hiện vì thời điểm đó ông đang là lãnh đạo phe đối lập. Ông Netanyahu giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vào tháng 11 và thành công trở lại nắm quyền Israel. Ông cho biết hiện ông đã sẵn sàng làm trung gian hòa giải nếu được Nga và Ukraine và cả Mỹ yêu cầu. Nhà lãnh đạo giải thích thêm, tuy nhiên điều đó còn phụ thuộc vào việc các bên có đưa ra đề nghị vào thời điểm thích hợp và trong hoàn cảnh thích hợp hay không. Cũng trong cuộc phỏng vấn, Thủ tướng Israel còn nói về mối quan hệ tốt đẹp giữa ông với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Theo nhà lãnh đạo, dù Washington và Tel Aviv bất đồng trong nhiều vấn đề như về Iran, nhưng liên minh giữa hai nước không thể lay chuyển. Phát biểu được Thủ tướng Netanyahu đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đến thăm Israel, thúc giục nước này tăng cường hỗ trợ cho Ukraine. Hiện nay Israel vẫn duy trì mối quan hệ với Nga, đặc biệt là trong vấn đề Syria. Nga đang kiểm soát không phận Syria và được cho là đã không hành động khi Israel tiến hành cuộc tấn công nhằm vào các lực lượng thân Iran ở Syria. Trước đây, người tiền nhiệm của ông Netanyahu là ông Naftali Bennett
từng có chuyến thăm đến Moscow, gặp trực tiếp Tổng thống Vladimir Putin vào tháng 3 năm ngoái và sau đó có cuộc hội đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, nhưng không thể thúc giục một cuộc đàm phán trực tiếp nào giữa hai bên. Trong khi đó, phía Nga vào cùng ngày đã lên tiếng cảnh báo Israel về việc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Theo Moscow, bất kỳ một hành động nào như vậy cũng sẽ đều làm leo thang xung đột. Trong cuộc họp báo tại Moscow hôm 1 tháng 2, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova mạnh mẽ nói rằng tất cả các quốc gia cung cấp vũ khí cho Ukraine nên hiểu rằng chúng tôi coi vũ khí của họ là mục tiêu hợp pháp của lực lượng vũ trang Nga. Bình luận được bà Zakharova đưa ra sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu trong một cuộc phỏng vấn với CNN cho biết nước này không loại trừ khả năng gửi hệ thống phòng thủ tên lửa vòm sắt tới Kiev. Trước khi Thủ tướng Netanyahu trở lại nắm quyền Israel, chính quyền tiền nhiệm của ông Naftali Bennett luôn bác bỏ yêu cầu chuyển giao hệ thống vòm sắt của Ukraine. Giải thích cho lập trường này, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz trong một phát biểu hồi tháng 11 năm ngoái cho biết nước này không có đủ năng lực để đáp ứng nhu cầu của Ukraine, trong khi một cố vấn quân sự cấp cao nói Israel không muốn chọc giận Nga, quốc gia đang kiểm soát không phận Syria. Trong bài phát biểu tại Washington vào ngày 1 tháng 2, cựu Thủ tướng Vương quốc Anh Boris Johnson đã nhắc đến Trung Quốc và Chủ tịch Tập Cận Bình. Cụ thể, ông Johnson cho rằng nhà lãnh đạo Trung Quốc đang theo dõi rất sát sao cuộc chiến ở Ukraine và từ đó thu thập những kinh nghiệm để thực hiện các mục tiêu riêng. Ông Johnson nói với Hội đồng Đại Tây Dương, chúng ta không được quên rằng nếu Tổng thống Putin thành công ở Ukraine, điều đó sẽ gửi một thông điệp đến ông Tập. Theo ông Johnson, Bắc Kinh có lý do để bật đèn xanh cho chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Đó là Trung Quốc muốn xem cuộc chiến này diễn ra như thế nào trước khi thực hiện những mục tiêu riêng. Ông Johnson nói rằng, liệu chúng ta có muốn điều đó xảy ra không? Dứt khoát là không. Vì vậy, chúng ta tuyệt đối không để Nga giành chiến thắng trước Ukraine. Tại Hội nghị Trung ương Đảng của Trung Quốc diễn ra vào cuối năm 2022, Chủ tịch Tập Cận Bình đã khẳng định đảo Đài Loan là lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Do đó có nhiều ý kiến lo ngại rằng hòn đảo và Bắc Kinh sẽ xảy ra xung đột quân sự trong tương lai. Căng thẳng tiếp tục leo thang tại khu vực Đông Bắc Á. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc mới đây thông báo nước này và Mỹ đã tiến hành một cuộc tập trận chung vào ngày 1 tháng 2 với sự tham gia của máy bay ném bom hạng nặng B-1B và tiêm kích tàng hình F-22 của Mỹ, cũng như các phi đội máy bay phản lực F-35 của cả hai nước. Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nêu rõ, cuộc tập trận không quân Mỹ-Hàn lần này thể hiện sự sẵn sàng và khả năng cung cấp năng lượng phòng thủ toàn diện để ngăn chặn các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa từ Triều Tiên. Cuộc tập trận diễn ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin tuyên bố rằng Washington sẽ triển khai thêm các khí tài quân sự tiên tiến đến Hàn Quốc như tàu sân bay, máy bay ném bom tầm xa. Mỹ cam kết sẽ sử dụng toàn bộ năng lực quân sự của nước này, bao gồm cả vũ khí hạt nhân, để chống lại mối đe dọa quân sự từ Bình Nhưỡng và bảo vệ đồng minh. Ngay sau khi Hàn Quốc thông báo tập trận chung với Mỹ, phía Triều Tiên đã lên tiếng đáp trả, cảnh báo sẽ có phản ứng cứng rắn nhất theo nguyên tắc hạt nhân đối hạt nhân và đối đầu toàn diện đáp trả đối đầu toàn diện. Bộ Ngoại giao Triều Tiên hôm 2 tháng 2 cho biết, các cuộc tập trận chung của Mỹ và các đồng minh đang đẩy tình hình bán đảo Triều Tiên lên làn ranh đỏ cực độ, cũng như biến khu vực này thành một kho vũ khí khổng lồ. Nếu Mỹ tiếp tục đưa các khí tài chiến lược tới bán đảo Triều Tiên và khu vực lân cận, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sẽ thể hiện rõ ràng hơn chiến lược đáp trả. Thông báo nêu rõ, đồng thời khẳng định, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sẽ không quan tâm đến bất kỳ cuộc đối thoại đến chừng nào Washington còn theo đuổi chính sách thù địch và đường lối đối đầu. Thời gian qua, Mỹ và Hàn Quốc đã liên tục triển khai các cuộc tập trận chung trong bối cảnh Triều Tiên tăng cường thử tên lửa đạn đạo, với số lần thử kỷ lục là khoảng 70 vụ trong năm 2022. Đáng chú ý, trong cuộc họp của Đảng Lao động Triều Tiên vào cuối năm, Chủ tịch Kim Jong-un đã kêu gọi quân đội nước này gia tăng cấp số nhân kho vũ khí hạt nhân, đồng thời phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới. Ở Đức, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Boris Pistorius hôm 1 tháng 2 đã đến thăm căn cứ của tiểu đoàn xe tăng đóng quân tại thị trấn phía Tây Augustdorf, nơi được chọn để cung cấp 14 xe tăng Leopard 2 cho Ukraine. Trong chuyến thăm, Bộ trưởng Pistorius đã thị sát buổi thực hành của phi đội xe tăng tại bãi tập. Ông cũng lên một chiếc và lái thử quanh căn cứ. Ngoài ra, vị quan chức đồng thời cho biết, Đức cần nhanh chóng bổ sung những xe tăng Leopard mới để thay thế những chiếc đã bị chuyển đến Ukraine trong thời gian sắp tới. Ông đặt mục tiêu đẩy nhanh công tác mua sắm quốc phòng và tăng cường nguồn cung đạn dược trong dài hạn.
trong bối cảnh việc viện trợ cho Ukraine suốt gần một năm qua đã khiến Berlin cạn kiệt nguồn dự trữ quân sự. Theo Reuters, ngay cả trước xung đột Đông Âu nổ ra, Đức cũng đã thiếu khoảng 20 tỷ euro để đạt được mục tiêu dự trữ đạn dược mà NATO đề ra. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Theo Reuters, Mỹ đã mở lại đại sứ quán ở thủ đô Honiara của quần đảo Solomon trong bối cảnh nước này đang tìm cách thúc đẩy quan hệ ngoại giao ở khu vực Thái Bình Dương để đối phó với tầm ảnh hưởng của Trung Quốc. Thông tin được Reuters trích dẫn thông báo gần đây của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken. Trong tuyên bố hôm 1 tháng 2, Ngoại trưởng Blinken cho biết Bộ Ngoại giao Mỹ đã thông báo đến chính phủ quần đảo Solomon về việc Đại sứ quán Mỹ tại nước này chính thức mở cửa lại kể từ ngày 27 tháng 1. Đây không chỉ nhằm tăng cường sự hiện diện ngoại giao của Mỹ trong khu vực, mà còn giúp Washington gắn kết hơn nữa với những quốc gia Thái Bình Dương, đồng thời kết nối với các chương trình và nguồn lực của Mỹ với các dự án tại khu vực, cũng như tăng cường quan hệ giữa người dân hai nước. Nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ nói, trước đây, Đại sứ quán Mỹ tại quần đảo Solomon từng hoạt động với quy mô nhỏ, gồm một tham tán, một vài nhân viên ngoại giao trong 5 năm, trước khi đóng cửa vào năm 1993, như một phần của chính sách cắt giảm các cơ quan ngoại giao trên toàn cầu của Mỹ sau khi chiến tranh lạnh kết thúc. Trong chuyến viếng thăm Cộng hòa Dân chủ Congo, Đức Giáo hoàng Francis đã có cuộc gặp gỡ các nạn nhân của tình trạng bạo lực ở quốc gia này. Nỗi đau của các bạn cũng là nỗi đau của chính tôi. Người đứng đầu Hội Thánh Công giáo La Mã đã xúc động chia sẻ với những gì mà người dân đang phải trải qua. Đức Thánh Cha Francis hôm 1 tháng 2 đã đến một tu viện tại thủ đô Kinshasa để giúp đỡ các nạn nhân do tình trạng bạo lực ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Tại đây, Ngài đã có dịp lắng nghe những câu chuyện từ các nạn nhân của tình trạng bạo lực trong xã hội. Một cậu bé bị buộc tội, 2 người phụ nữ bị bắt trở thành nô lệ tình dục, một đứa trẻ sinh ra do mẹ bị phiến quân cưỡng hiếp và bỏ trốn. Một người phụ nữ khác giơ 2 cánh tay đã bị quân nổi loạn cắt đứt cho Đức Giáo hoàng xem. Chúng tôi luôn ở gần các bạn. Nước mắt của các bạn là nước mắt của tôi và nỗi đau của các bạn là nỗi đau của tôi. Những người chịu sự áp lực, bất công, sự xâm hại và nạn nhân của tội ác chiến tranh, chúng tôi sẽ luôn bên các bạn. Những cuộc chiến được khơi mào bằng lòng tham và sự đố kỵ. Chúng ta kịch liệt lên án những hành động gây chiến tranh, chia rẽ và tình trạng bạo lực. Nó ảnh hưởng trực tiếp đến những người dân vô tội và gây ra bi kịch đến cuộc sống của họ. Chuyến viếng thăm của Đức Thánh Cha là điều mà người dân Congo mong đợi từ nhiều năm nay. Tại quốc gia Trung Phi đang phải đối mặt với nạn đói kéo dài và những cuộc bạo động, nhà thờ Công giáo đang đóng vai trò quan trọng trong việc vận hành cơ sở y tế và trường học. Bloomberg cùng ngày đưa tin, tỷ phú Ấn Độ Gautam Adani, chủ sở hữu của đế chế Adani, mới đây đã bị soán ngôi người giàu nhất châu Á. Theo Bloomberg, trong sáng ngày 1 tháng 2, khối tài sản ròng của tỷ phú Adani đã giảm xuống 84,1 tỷ đô la Mỹ, rơi từ vị trí thứ 3 xuống vị trí thứ 10 trong danh sách tỷ phú thời gian thực của tạp chí Forbes. Giá cổ phiếu của các công ty trong đế chế của ông Adani đã lao dốc xuống còn 74 tỷ đô la Mỹ, sau khi bị một công ty bán khống Mỹ là Hindenburg Research cáo buộc thao túng chứng khoán và gian lận kế toán. Đáp lại, tập đoàn Adani khẳng định họ là nạn nhân của những cuộc cáo buộc ác ý giữa lúc họ đang chuẩn bị vào một vòng gọi vốn lớn. Tập đoàn của tỷ phú Ấn Độ đồng thời cho biết họ đang nghiên cứu các hành động pháp lý chống lại công ty Hindenburg tại Mỹ và Ấn Độ. Như vậy, ngôi vị người giàu nhất châu Á hiện nay thuộc về một tỷ phú khác cũng đến từ Ấn Độ là ông Mukesh Ambani, chủ tịch của Reliance Industries, người đang đứng xếp hạng thứ 9 trong danh sách tỷ phú thế giới với khối tài sản 84,4 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, Nhật Bản, tiền đạo Kazuyoshi Miura được biết đến là cầu thủ chuyên nghiệp lớn tuổi nhất còn thi đấu. Ở tuổi 56, ông sẽ tiếp tục sự nghiệp đỉnh cao của mình khi đầu quân cho đội bóng giải hạng 2 Bồ Đào Nha Oliveren. Kazuyoshi Miura, người sẽ bước sang tuổi 56 vào tháng 3 này, đã gia nhập Oliveren của giải hạng 2 Bồ Đào Nha từ đội bóng quê nhà Yokohama FC theo dạng cho mượn. Oliveren sẽ là câu lạc bộ thứ 16 mà Miura gắn bó và cũng sẽ là mùa giải chuyên nghiệp thứ 38 mà tiền đạo sinh năm 1967 tham dự. Kazuyoshi Miura bắt đầu chơi bóng chuyên nghiệp từ năm 1983 cho Santos của Brazil. Từ đó, ông đã chơi bóng ở Nam Mỹ, Italia, Croatia, Nhật Bản, Úc trước khi tìm kiếm thử thách mới ở Bồ Đào Nha. Miura cũng từng được gọi lên đội tuyển quốc gia Nhật Bản lẫn đội tuyển Futsal quốc gia. Reuters đưa tin Boeing đã chính thức nói lời tạm biệt với dòng máy bay mang tính biểu tượng 747.
khi bàn giao chiếc 747 thứ 1574 và cũng là chiếc cuối cùng mà hãng sản xuất rời xưởng và cất cánh đến trụ sở hàng không Atlas Air. Sự kiện bàn giao máy bay 747 do Atlas Air hôm 1 tháng 1 đã kết thúc hành trình kéo dài 53 năm của dòng máy bay phản lực hai lối đi đầu tiên trên thế giới. Một người đến từ Vancouver, tỉnh British Columbia của Canada, chia sẻ sau khi chứng kiến chiếc 747 cuối cùng rời khỏi nhà máy chế tạo của Boeing tại Washington. Đó là một chiếc máy bay tuyệt vời, được nhìn thấy nó với tất cả những người có mặt ở đây. Thật là một trải nghiệm khó quên. Cơ sở Boeing tại Everett, Washington là nơi sản xuất máy bay 747 kể từ khi dòng này ra đời. Được xây dựng vào những năm 1967, cho đến nay, đây vẫn là một nhà máy sản xuất máy bay lớn nhất thế giới. Boeing đã xác nhận sẽ ngừng sản xuất máy bay 747 hồi tháng 7 năm 2020. Hãng cho rằng nhu cầu đối với dòng này đã giảm dần sau khi hãng và Airbus phát triển, đồng thời cho ra mắt các dòng máy bay thân rộng 2 động cơ tiết kiệm nhiên liệu hơn. Kể từ đó, Boeing duy trì sản xuất 747 với tốc độ nửa máy bay mỗi tháng. Tính trong năm 2022, hãng đã bàn giao cho khách hàng 5 chiếc 747, thấp hơn nhiều so với thời kỳ cao điểm vào năm 1990 là 70 chiếc. Cũng ở Mỹ, hơn 1.000 người tị nạn Ukraine đã tham dự Ngày hội Việc làm ở thành phố New York hôm ngày 1 tháng 2. Sự kiện do Ban điều hành khu dân cư Bethesda phối hợp với tổ chức từ thiện UJA New York tổ chức. Hơn 70 nhà tuyển dụng từ các ngành tài chính, chăm sóc sức khỏe, sản xuất và dịch vụ đã mang đến cơ hội việc làm cho những người Ukraine đang bị tị nạn. Chị Kristina Matafonova, 31 tuổi, một công nhân sống ở Mariupol mới vừa đến New York cách đây 6 tuần chia sẻ. Thành phố của chúng tôi không còn tồn tại nữa. Nó bị mưa đá phá hủy và chúng tôi buộc phải rời đi, bắt đầu cuộc sống mới tại đây. Tôi sang đây một mình và đã được thẻ xanh. Ngày hôm nay tôi hy vọng mình sẽ tìm được một công việc phù hợp. Đây là cơ hội tốt và tôi không muốn đánh mất nó. Tôi còn phải lo cho mẹ và bà vẫn đang mắc kẹt ở quê nhà. Tổ chức Mark JCS của cộng đồng Bethesda đã giúp đỡ cho gần 5.000 người tị nạn Ukraine tìm lại gia đình và bắt đầu cuộc sống mới ở Mỹ. Anh Dmytro Kukma, 47 tuổi, rời thị trấn gần Mariupol hồi tháng 6, đã được đoàn tụ cùng vợ và 2 con hồi tháng 12 nhờ những sự giúp đỡ của JCS. Niềm hạnh phúc không gì sánh bằng, tôi thực sự quá lo lắng cho an nguy của họ và đã chờ đợi quá lâu để được đoàn tụ. Theo thống kê từ Liên Hợp Quốc, kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ngày 24 tháng 2 năm 2022, hơn 14 triệu người Ukraine đã buộc phải di tản. Một vũ đoàn múa ballet ở Ukraine đã bị mắc kẹt ở nước ngoài sau khi quê nhà xảy ra chiến sự. Với sự giúp đỡ của các vũ công khác, những thành viên trong vũ đoàn Ukraine đã tìm được chỗ ở và không gian tập luyện ở thành phố La Haye của Hà Lan. Hôm 1 tháng 2, họ đã được ra mắt và biểu diễn tại nhà hát Kennedy ở thủ đô Washington của Mỹ. Tháng 2 năm ngoái, anh Oleksiy Klyakov, một vũ công ballet người Ukraine, chuẩn bị đóng vai chính trong vở kịch Romeo and Juliet tại nhà hát Opera Quốc gia ở Kharkiv. Nhưng không may, cuộc xung đột Nga-Ukraine đã xảy ra vào lúc đó. Anh Klyakov nói với CBS News rằng, chúng tôi không thể nghĩ đến việc biểu diễn khi máy bay cứ bay qua nhà và chúng tôi nghe thấy tiếng nổ. Một vũ công khác là cô Vlydilava Inatenko đã chạy trốn khỏi thành phố Odessa, mang theo bộ quần áo khiêu vũ và một đôi giày mũi nhọn. Cô nói, chúng tôi không thể tiếp tục khiêu vũ lúc đó. Điều quan trọng nhất là phải tự cứu lấy mạng sống của mình. Hiện tất cả vũ công đều muốn quay trở lại Ukraine. Vào tháng 10 năm 2022, CBS News cũng đã có một cuộc trò chuyện với các thành viên trong vũ đoàn ballet Kiev City khi họ đi lưu diễn ở Chicago. Theo giám đốc Ivan Kolob, vũ đoàn đã rời Ukraine vào tháng 2 năm ngoái để biểu diễn ở Paris. Lẽ ra họ chỉ đi trong 3 tuần, nhưng chiến sự đã bùng nổ chỉ sau 1 ngày khi vũ đoàn rời khỏi Ukraine. Để giữ cho vũ đoàn ballet được an toàn, chính phủ Pháp đã cấp cho họ quyền cư trú dài hạn. Phần cuối của chương trình sẽ là những hình ảnh về những lễ hội đặc sắc vừa diễn ra trên thế giới. Nổi bật trong số đó là lễ hội đốt lửa truyền thống Elbheli ở Viking, vốn tồn tại hơn một thế kỷ ở quần đảo Shetland, nằm ở phía bắc Scotland. Sự kiện lần thứ 142 năm nay đánh dấu một cột mốc mới khi phụ nữ và trẻ em gái được phép tham gia diễu hành. Lễ hội đốt lửa truyền thống Elbheli ở Viking lần thứ 42 được tổ chức hôm thứ Ba vừa qua tại Lerwick, thủ phủ của quần đảo Shetland.
Cho đến sự kiện năm ngoái, chỉ những người đàn ông mới được phép tham dự nghi lễ thắp đuốc dành cho những chiến binh. Sau một chiến dịch đòi quyền bình đẳng kéo dài từ năm 1980, các nhà tổ chức cuối cùng đã dỡ bỏ hạn chế về giới. Ở sự kiện năm nay, phụ nữ và trẻ em lần đầu tiên được tham gia đám rước, trong lễ hội được công nhận là di sản của cư dân vùng Bắc Âu. Năm nay, không khí lễ hội phấn khởi hơn rất nhiều vì phụ nữ trên đảo cũng được tham gia. Chúng tôi vui mừng vì điều này. Uphelly a Viking là lễ hội đốt lửa lớn nhất châu Âu, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới tìm về để chứng kiến sự kiện nổi bật khi chiếc thuyền chiến Viking lớn được châm lửa đốt cháy. Trong khi đó, những tác phẩm điêu khắc khổng lồ về gấu và khỉ đột hôm 1 tháng 2 đã xuất hiện dọc đại lộ biểu tượng Haussmann ở thủ đô Paris, Pháp trong cuộc triển lãm ngoài trời mang tên Braquille Colosse, những người khổng lồ mong manh. 10 tác phẩm nghệ thuật do nhà điêu khắc người Pháp Michel Bassompierre thực hiện lấy cảm hứng từ gấu và khỉ đột, hai loài đang đối diện với nguy cơ tuyệt chủng và dễ bị tổn thương ngoài môi trường tự nhiên. Chẳng hạn như khỉ đột núi và loài gấu Bắc Cực đang dần bị thu hẹp môi trường sống và sụt giảm số lượng vì nạn săn bắt. Con người ngăn động vật sinh sản, chiếm môi trường sống và săn bắt chúng. Chúng ta như một giống loài tự cao tự đại, không nhận ra rằng chúng ta chỉ đang chia sẻ không gian sống cùng các sinh vật khác trên hành tinh, chứ không phải chiếm hữu và phân phát chúng. Những bức tượng khổng lồ với chiều cao lên đến 4 mét được tạo bằng nhiều chất liệu như đất, thạch cao và nhựa. Mọi người đều rất thích thú với những tác phẩm, những bức tượng lớn đặt trên đại lộ sầm uất Haussmann, khiến con đường trở nên sống động hơn rất nhiều. Triển lãm có sự đồng hành của Ủy ban Haussmann, một hiệp hội liên kết với doanh nghiệp trong khu vực, và phòng trưng bày nghệ thuật Bartok của Pháp, kéo dài đến cuối tháng 3. Và những hình ảnh về cuộc triển lãm ngoài trời, những người khổng lồ mong manh ở thủ đô Paris của Pháp vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại ở những chương trình tiếp theo.